còn xa quê với Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi xin gửi tới bà con có mặt ngày hôm nay cùng toàn thể đồng bào ta ở nước ngoài tình cảm nồng ấm, lời thăm hỏi ân tình và lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Thưa bà con và quý vị đại biểu, đất nước ta vừa đi qua năm 2024 với không ít khó khăn thách thức. Tình hình chính trị, an ninh, kinh tế toàn cầu và khu vực diễn biến phức tạp khó lường. Những thiệt hại nặng nề do thiên tai bão lũ gây ra ở nhiều địa phương trong nước, nhất là cơn bão số 3, hạn hán xâm nhập mặn, v.v. đã tác động tiêu cực đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội. Nhưng bằng sự nỗ lực, cố gắng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta, chúng ta đã giành được nhiều thành tựu quan trọng với những dấu ấn nổi bật. Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, chủ quyền thống nhất và toàn
Ngày thơ Việt Nam truyền cảm hứng sống cùng khát vọng lớn lao của dân tộc tới toàn xã hội. Tây Ninh cảnh báo cháy rừng cấp cực kỳ nguy hiểm. Trong phần tin quốc tế, nhiều quốc gia đưa ra những bước đi ứng phó thận trọng, áp mức thuế 25% đối với thép và nhôm nhập khẩu. Thì tôi đã đánh giá đấy rất là mạnh. Tuy vậy là khi gặp chúng tôi, nhất là khi chúng tôi được thi đấu ở trên sân nhà, trận lượt đi, chúng tôi sẽ quyết tâm giành chiến thắng ở trận đấu chiều mai. Trong khi đó, huấn luyện viên Michael Skip của Sanfrecce Hiroshima cho rằng tôi nghĩ việc Nam Định vắng Xuân Son không ảnh hưởng nhiều đến đội bóng này cũng như chất lượng của trận đấu ngày mai. Nam Định là một đối thủ mạnh, họ sở hữu một số cầu thủ người Brazil có thể chất tốt, vậy nên chúng tôi sẽ phải tập trung cho trận đấu này. Chúng tôi đã tìm hiểu kỹ về đối thủ ngày mai, nhưng tôi không thể chia sẻ với họ. Thay vào đó, tôi sẽ nói về đội của chúng tôi. Đội bóng của chúng tôi đã sẵn sàng 100%. Hai xạ thủ Trịnh Thu Vinh và Phạm Quang Huy vừa mang về tấm huy chương vàng đầu tiên cho bắn súng Việt Nam trong năm 2025 tại Cúp bắn súng châu Á đang diễn ra ở Bangkok, Thái Lan. Bước vào thi đấu chung kết nội dung 10m súng ngắn hỗn hợp đồng đội, đối thủ của Việt Nam là cặp xạ thủ đến từ Indonesia. Kết thúc các lượt bắn, đội Việt Nam vượt. Ví dụ như là phó, là mỏ thắng, cũng này là đèn lên, cũng này là vị trí dây chẳng hạn. Giờ nó báo về xử lý qua cái đường dây nữa. Cái đường cắt của tôi nó vậy. Đó là nó. Cái đường cắt của tôi nó vậy. Đó là nó nhảy vô. Giờ nó báo về xử lý qua cái đường dây nữa. Merci. Merci beaucoup.